Banh tiền cho anh đi. Banh anh 200 đi cắt tóc. Banh tiền đi rồi gặp 2 phút. Bắn anh 200 anh nạp game. Cho anh vay 500. Cho anh 100k anh đi bắn bia. Đây là những tin nhắn được trích ra từ bài viết do bạn nữ có tên TN đăng tải trên group kín Bao lâu chia tay về câu chuyện tình yêu của mình. Đăng tải hàng loạt đoạn tin nhắn của mình và bạn trai, tạm gọi là X, nhưng không phải để dân tình nổ mắt vì bắt cơm chó chất lượng đâu. Chủ tài khoản khiến cư dân mạng được dịp sôi máu vì độ đào mỏ không lối thoát của người bạn trai X. Có thể thấy Ben tiền là từ ngữ được X dùng nhiều nhất trong các đoạn tin nhắn với bạn gái. Các dòng tin nhắn chẳng khác nào khách hàng đi rút tiền tại cây ATM, muốn bao nhiêu tiền sẽ có bấy nhiêu tiền. Không chỉ lên tiếng chỉ trích người bạn trai đào mỏ, cư dân mạng còn đặt ra nhiều nghi vấn vì không thể hiểu nổi lý do tại sao bạn nữ này lại có thể chu cấp cho người bạn trai X của mình một cách mù quáng đến như vậy. Có lẽ vì đâu ai muốn làm người bình thường khi yêu, biết đâu đó là cách bạn nữ này thể hiện tình cảm của mình, hay đơn giản là cho rằng đó là một điều bình thường cần làm để tình yêu thêm gắn kết. Không biết thực hư ra sao, nhưng câu chuyện của bạn nữ TN và bạn trai của mình là một minh chứng cho việc tiền bạc thật sự rất quan trọng trong tình yêu. Phải công nhận rằng, thời đại của những cúp liều tranh, những quả tim vàng hầu như đã không còn tồn tại trong cuộc sống ngày nay nữa, khi mọi thứ đều phải chi trả bằng tiền, hoặc nếu không, nó sẽ được chi trả bằng rất nhiều tiền. Tiền bạc không xây dựng nên tình yêu, nhưng tình yêu cần tiền bạc để duy trì. Câu chuyện tiền bạc luôn luôn tồn tại trong một mối quan hệ, nhất là những người chưa có thu nhập ổn định như học sinh, sinh viên. Chắc chắn rằng bất kỳ ai khi yêu cũng từng băn khoăn câu hỏi, bạn trai nên trả tiền cho cuộc hẹn đầu tiên hay cả hai chia đôi sòng phẳng, hoặc vì con trai share tiền với bạn gái có phải là keo kiệt bủn xỉn. Tiền bạc rất khó phân định rõ ràng trong tình yêu, bởi nó móc nối nhiều với chuyện tình cảm hơn là chúng ta tưởng. Nếu cư xử không khéo léo, chúng ta sẽ dễ mang tiếng keo kiệt, tính toán, và cũng không ít người trở thành nạn nhân của những vụ đào mỏ như bạn TN ở trên. Không còn gì đau đớn nếu bạn dành cho một người tất cả tình yêu trong khi họ chỉ nhăm nhe túi tiền của bạn cả. Câu hỏi đặt ra ở đây là vậy, là làm sao để phân biệt giữa đào mỏ và sòng phẳng trong tình yêu? Aloha, chuyện gì khó có Nghiện đây. Hôm nay Nghiện mà ngại sẽ hướng dẫn các đồng minh của Nghiện cách phân biệt giữa đào mỏ và sòng phẳng trong tình yêu. Này, đừng có vội lướt qua nếu không muốn là nạn nhân của các vụ đào mỏ như là bạn nữ TN ở trên kia nha. Thứ nhất, đối phương chỉ mong muốn nhận lại mà không, hoặc ít khi cho đi. Chỉ muốn nhận lại mà không cho đi là một trong những biểu hiện đầu tiên của hành động đào mỏ. Đối phương luôn muốn nhận được những món quà, những sự chi tiêu của bạn dành cho họ mà chưa từng nghĩ đến việc sẽ làm điều ngược lại. Họ sẵn sàng đòi hỏi ở bạn nhiều thứ, nhưng chắc chắn sẽ sừng cổ lên nếu bạn đòi hỏi điều tương tự. Sòng phẳng trong tình yêu thì khác. Nếu bạn tặng họ một bông hoa, họ chắc chắn sẽ tìm cách tặng lại bạn một cuốn sách. Việc nhận được thứ gì đó khiến họ cảm thấy hạnh phúc, biết ơn và tìm cách trả lại như một hình thức thể hiện tình cảm của mình. Nếu không có cách đáp lại, đối phương sẽ canh cánh mãi trong lòng như đang mang một món nợ nào đó. Thứ hai, đòi hỏi quá đáng những thứ không thể đáp ứng. Nửa kia luôn đòi hỏi những thứ vượt quá sự đáp ứng của bạn. Chẳng hạn, cây son Dior này xinh thế, anh mua cho em nha. Áo của Chanel ra mẫu mới rồi, mua cho em nhanh đi. Dù biết đó là những thứ bạn nhịn ăn nhịn mặc cả tháng mới có thể mua cho họ được. Đối phương luôn đòi hỏi bạn với lời lẽ mang tính bắt buộc nhiều hơn là thỉnh cầu. Không quan tâm bạn có gì, có bao nhiêu, họ chỉ quan tâm đến nhu cầu của bản thân và xem bạn là ông già Noel luôn đến và mang theo những món quà họ yêu thích. Người sòng phẳng trong tình yêu không phải là không đòi hỏi, họ có đòi hỏi nhưng ở mức độ có chừng mực và phù hợp với khả năng của đối phương. Họ xem đó là hình thức vòi vĩnh sự quan tâm của người mình yêu hơn là vòi vĩnh giá trị vật chất. Nếu bạn không đáp ứng, họ cũng sẽ chẳng có vấn đề gì với bạn, bởi họ yêu bạn chứ không phải yêu món quà bạn tặng. Thứ ba, luôn có cớ cho hành động đào mỏ của mình. Bên cạnh biệt tài đào mỏ, đối phương còn có biệt tài lương lẹo lắt léo cho hành động của mình. Cuối tháng hết tiền, lương chưa về, cho anh này anh kia vay chưa trả, hay ti tỉ lý do khác là thứ bạn được nghe. Nghiện chắc chắn là
bạn sẽ chẳng bao giờ được nghe những câu từ miệng họ lương về hay ba mẹ gửi tiền hoặc mấy từ ngữ đại loại như vậy đâu. Vì họ sợ phải chi tiêu cho bạn mà. Ngoài những lý do nghe có vẻ sách vở trên, người đầu mỏ còn có cho mình một kim bài bất hủ. Đó chính là nếu bạn mua cái này cái kia cho họ, tức là bạn yêu họ, họ sẵn sàng lấy vật chất để làm thước đo cho tình yêu của bạn dành cho họ. Và nếu bạn cũng muốn dùng thước đo đó, đừng buồn, bởi họ sẽ không bao giờ cho bạn có cơ hội đó đâu. Người sòng phẳng trong tình yêu cũng sẽ hay lấy cớ, như là cớ để đáp trả lại cho bạn, tìm cớ để bạn thoải mái nhận thứ gì đó từ họ mà không phải từ chối, áy náy hay là suy nghĩ. Người đầu mỏ tìm cớ để nhận lại, và người sòng phẳng tìm cớ để có thể cho đi. Thứ tư, chỉ biết tiết kiệm cho túi tiền của bản thân. Có nhiều người nói rằng đào mỏ là một nghệ thuật. Quả thực vậy, bởi người đào mỏ là một người vô cùng khôn ngoan. Nếu bạn khao họ, họ sẽ muốn đi ăn tại nhà hàng sang trọng. Còn đến lượt họ khao, họ sẽ đưa bạn đi ăn ở những quán vỉa hè. Những người này sẽ luôn muốn được hời. Họ thường có xu hướng tính toán làm sao để túi tiền của mình vơi đi ít nhưng vẫn nhận lại được nhiều nhất. Người sòng phẳng không phải vậy. Shadow Bill luôn ý thức rằng nếu hôm nay người này thanh toán thì hôm khác sẽ đến lượt mình, là cách mà người sòng phẳng làm. Nhận lại bao nhiêu, họ sẽ cho đi bấy nhiêu. Nếu bạn tặng họ một món quà, họ sẽ luôn muốn thể hiện tình cảm bằng cách tặng lại cho bạn một món quà khác. Không nhất thiết món quà đó phải ngang giá trị đâu, vì tình yêu chân chính là chia sẻ yêu thương mà. Thứ năm, luôn so sánh sự đáp ứng của bạn với người khác và cho rằng việc cho đi của đối phương là nghĩa vụ trong tình yêu. Khi bạn không thể đáp ứng hoặc từ chối sự đòi hỏi của đối phương, họ sẽ thường xuyên so sánh bạn với người khác. Thường là sao anh A, cô X kia có thể mua này mua kia cho người yêu, vậy tại sao bạn thì không? Những câu so sánh này thường mang mục đích kích thích, đánh vào lòng tự tôn của bạn, nhất là với con trai. Khi lòng tự tôn của bạn bị đụng chạm, bạn sẽ chứng minh mình không hề thua kém người khác bằng cách mua cho họ những thứ mà họ yêu cầu. Và chúc mừng, bạn đã rơi vào cái bẫy do người ấy tạo ra. Những người đào mỏ sẽ không bao giờ dừng lại vì họ cho rằng đó là nghĩa vụ phải làm trong tình yêu. Người yêu họ phải chu cấp những thứ họ mong muốn để chứng minh tình yêu đó. Không yêu nhưng đòi hỏi nghĩa vụ trong tình yêu, đối phương nghĩ rằng người yêu mình sẽ sẵn sàng tiêu tiền vì mình. Câu nói này thì đúng, nhưng điều đó là khi bạn tự nguyện cho đi, chứ không phải do đòi hỏi vô độ của nửa kia. Và tất nhiên, nghĩa vụ không dành cho họ, mà chỉ có thể áp dụng cho bạn mà thôi. Còn đối với người sòng phẳng thì sao? Thay vì so sánh bạn với người khác, họ sẽ so sánh việc mình dành tình cảm với người yêu đã tốt chưa. Họ trân trọng những khoảnh khắc, món quà, yêu thương với bạn. Tiền bạc quan trọng chứ, nhưng đừng lấy nó là thước đo tình cảm. Hãy để họ tự nguyện làm mọi thứ vì bạn, chứ đừng bắt buộc họ. Tình yêu là nơi trao nhận tình cảm, chứ không phải là một thương vụ mua bán. Không thể phủ nhận, tiền bạc vô cùng quan trọng, kể cả trong tình yêu. Nhưng đào mỏ là hành vi không chấp nhận được. Không làm mà đòi có ăn thì chắc chắn là chỉ có ăn bám người khác thôi. Đừng khôn lỏi hay tự cho bản thân khôn ngoan hơn người khác. Bạn sẽ chẳng khác gì con đỉa cả, hút cạn máu người khác rồi sẽ tự động nhả ra, hút máu hết người này đến người khác. Nếu bạn đang yêu phải một người có đầy đủ những dấu hiệu trên thì hãy nhanh chóng dừng lại. Họ có yêu nhưng là yêu túi tiền và sự chi tiêu của bạn dành cho họ. Nghĩ nói thật nha, người thật sự yêu bạn chỉ sợ họ cho bạn không đủ, chứ chẳng ai lại muốn vét cạn ví tiền của bạn cả. Tình yêu muốn lâu dài cần sự sòng phẳng. Tuy nhiên, sự sòng phẳng ở đây phải tinh tế, vì ranh giới giữa sòng phẳng và chia ly nó rất sát nhau. Hãy sòng phẳng để đôi bên cùng nhau thoải mái, chứ không phải là để tính toán, rạch ròi từng chút một. Đối phương sẽ đánh giá bạn qua cách bạn cư xử với tiền bạc, bởi chẳng có cô gái nào muốn cưới một người chồng kẹt xỉn, chia ly, và cũng chẳng chàng trai nào muốn đến với một cô gái mà suốt ngày chỉ muốn ngửa tay xin tiền họ. Mỗi người hãy tạo ra một nguồn thu nhập độc lập, đừng để tiền bạc là gánh nặng cho tình yêu. Nhưng vậy còn hôn nhân thì sao? Chúng ta nên nâng cấp vấn đề tình phí này theo một cách khác. Nếu bạn đang nghiện gì đó mà ngại nói thì hãy bình luận cho chúng mình biết bên dưới. Điện mà ngại luôn phát sóng vào 7 giờ tối thứ 6 hàng tuần. Hãy bấm like, share và subscribe để không bỏ lỡ video nào nhé. Chào tạm biệt các bạn.